Ở Việt Nam thì hầu như nhà nào tại đô thị cũng có điều hòa, có nhà 2-3 chiếc điều hòa là bình thường. Điều hòa nông thôn bây giờ cũng trở thành một trang bị không thể thiếu. Thái Lan, Singapore, nhiều nước châu Á gần như nhà nào cũng có điều hòa. Bản thân mình đang làm video này khi mà ngồi điều hòa. Nhưng mà tại châu Âu có những quốc gia phần lớn nhà dân không hề có điều hòa. Tại Vương quốc Anh, tỷ lệ hộ gia đình có điều hòa chỉ quanh mức dưới 10% trong nhiều năm. Ở Đức con số này cũng thấp hơn rất nhiều so với Mỹ hay các nước châu Á. Trong khi đó tại Mỹ, hơn 90% hộ gia đình có điều hòa. Ở Việt Nam thì chúng ta đã nói rồi, ở Singapore gần như điều hòa là thiết bị mặc định trong nhà ở. Một người Việt Nam có thể tưởng tượng cảnh mất điện giữa tháng 6 ở Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh đã thấy khổ sở như thế nào rồi. Nhưng hàng chục triệu người châu Âu, thậm chí là cả trăm triệu người châu Âu suốt nhiều thập kỷ vẫn sống bình thường mà không cần điều hòa nhiệt độ. Vậy thì chuyện gì đang xảy ra? Chả lẽ họ không thích mát à? Hay là họ không đủ tiền để mua điều hòa à? Hay đơn giản vì họ chịu nóng giỏi hơn? Đây là một câu chuyện tương đối là dài. Nó liên quan đến địa lý, liên quan đến khí hậu, thậm chí là cả lịch sử xây dựng. Tức là những cái nhà của họ đã được xây từ ngày xưa như thế nào. Thì đầu tiên hãy nhìn vào vị trí của châu Âu. Châu Âu vốn nằm ở vĩ độ khá cao của trái đất. Phần lớn lãnh thổ nằm ngang hoặc thậm chí cao hơn miền Bắc của Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản. Ví dụ London nằm ở khoảng 51 độ Vĩ Bắc, Paris nằm ở khoảng 49 độ Vĩ Bắc, Hà Nội chỉ khoảng 21 độ Vĩ Bắc. Tại sao liên quan đến độ các thứ ở đây làm gì? Bởi vì khoảng cách hàng nghìn km về phía Bắc khiến lượng bức xạ mặt trời mà châu Âu nhận được thấp hơn đáng kể so với Đông Nam Á. Nói một cách đơn giản thì chúng ta nóng hơn, còn châu Âu thì lạnh hơn. Người Việt Nam sống với cái nóng, còn người châu Âu lại phải sống chung với cái lạnh. Suốt hàng nghìn năm, không phải mùa hè mà mùa đông mới là nỗi ám ảnh lớn nhất của người dân châu Âu. Tại nhiều nơi, tuyết phủ trắng đường phố suốt nhiều tháng, nhiệt độ thường xuyên xuống dưới 0 độ C. Trước cái thời đại của điện, của những thiết bị sưởi ấm, thì phải nói mùa đông từng là một thử thách sinh tồn thực sự với người dân châu Âu. Không ít đợt rét khắc nghiệt trong lịch sử đã gây ra nạn đói, dịch bệnh và cướp đi sinh mạng của hàng triệu người. Đối với một gia đình châu Âu cách đây vài trăm năm, giữ được hơi ấm trong nhà còn quan trọng hơn mọi thứ khác. Chẳng ai nghĩ đến chuyện chống nóng khi phần lớn thời gian trong năm họ phải làm sao để không bị chết cóng. Chính vì vậy, toàn bộ tư duy xây dựng nhà cửa châu Âu đều xoay quanh cái việc giữ nhiệt. Nếu nhìn các khu phố cổ ở Rome, ở Praha hay là ở Viên, chúng ta thấy rất nhiều công trình có tường rất là dày. Có những ngôi nhà tường dày 40-60 phân, còn các lâu đài hoặc công trình phòng thủ có nơi dày đến hơn 1 mét. Ban đầu mục đích của những bức tường này đó là giữ hơi ấm vào mùa đông, nhưng vô tình chúng cũng tạo ra một hiệu quả khá hữu ích vào mùa hè. Nhiệt độ bên ngoài muốn truyền vào trong nhà phải mất rất nhiều thời gian, giống như một chiếc phích giữ nhiệt vậy. Nhờ đặc điểm đó, nhiều ngôi nhà châu Âu có khả năng chống nóng tự nhiên khá ổn. Vào những ngày hè thông thường, nhiệt độ khoảng 28-30 độ C, không gian bên trong vẫn có thể mát hơn vài độ mà không cần điều hòa. Các kiến trúc sư thời xưa còn nghĩ ra hàng loạt giải pháp thông minh khác như là xây trần nhà cao để khí nóng bay lên phía trên, bố trí cửa sổ đối lưu để đón gió tự nhiên, thiết kế ban công hoặc mái che để giảm ánh nắng chiếu trực tiếp vào tường. Nó giống như nhiều ngôi nhà Pháp cổ tại Việt Nam. Nhiều ngôi nhà còn có sân trong ở giữa tạo thành một khoảng không gian mát mẻ giống như chiếc điều hòa tự nhiên của cả công trình. Nói cách khác thì người châu Âu họ sống quen với cái lạnh từ xưa rồi và họ không nghĩ đến cái chuyện phải chống nóng như bây giờ. Ở đây thì có một vài sự liên quan, đó là chúng ta thấy là ở Mỹ thì hình như là cái vĩ độ cũng tương tự như là châu Âu, rồi là người Mỹ cũng Tây như châu Âu, nhưng tại sao ở Mỹ lại nóng hơn và ở Mỹ lại dùng điều hòa nhiều như vậy? Thực tế thì cũng có những cái sự khác biệt. Ví dụ, thủ đô Madrid của Tây Ban Nha nằm gần như cùng vĩ độ với New York của Mỹ. Paris cũng không quá xa về vĩ độ nếu so với nhiều thành phố ở Đông Bắc nước Mỹ. Thế nhưng mùa hè ở nước Mỹ thì nóng hơn đáng kể, còn mùa đông thì nhiều nơi cũng lạnh hơn. Ở Mỹ thì nó khắc nghiệt hơn, nguyên do nằm ở dòng hải lưu. Và không chỉ vậy, phần lớn lãnh thổ Mỹ là một khối đất liền khổng lồ kéo dài từ Canada xuống tận vịnh Mexico, không có nhiều yếu tố điều hòa nhiệt độ như Tây Âu, khiến các đợt nóng và lạnh dễ phát triển mạnh hơn. Tâm nước Mỹ là những đồng bằng rộng lớn kéo dài hàng nghìn km từ Bắc xuống Nam, gần như không bị các dãy núi lớn chắn ngang. Thế nên là không khí nóng hay là không khí lạnh cứ thế là nó sồng sộc nó đi. Kết quả là nhiều thành phố Mỹ trải qua mùa hè cực nóng và mùa đông cực lạnh. Chẳng hạn như Houston có thể nóng trên 40 độ C vào mùa hè, trong khi nhiều khu vực miền Bắc nước Mỹ lại có tuyết dày vào mùa đông. Chính vì vậy, điều hòa ở Mỹ không đơn thuần là thiết bị tiện nghi mà gần như là hạ tầng thiết yếu chẳng thể thiếu được. Từ giữa thế kỷ 20 thì bạn có biết được rằng nếu mà không có điều hòa thì nhiều thành phố, nhiều bang nóng ở nước Mỹ chắc là phát triển dân số cũng kém. Và sự phổ biến của điều hòa đã góp phần làm bùng nổ dân số tại các bang nóng như là Texas, Florida hay là Arizona. Trước khi điều hòa trở nên phổ biến, nhiều khu vực này được xem là quá nóng để người ta đến ở.
Nhưng khi điều hòa xuất hiện, hàng chục triệu người bắt đầu chuyển đến đây sinh sống và làm việc. Có thể nói rằng nếu điều hòa giúp Việt Nam vượt qua mùa hè thì nó cũng góp phần xây dựng trên nước Mỹ hiện đại nhiều vùng ở phía Nam. Trong khi đó, phần lớn người châu Âu suốt nhiều thế hệ chỉ phải chịu đựng vài tuần nắng nóng mỗi năm. Với họ, bỏ ra một khoản tiền lớn để lắp đặt rồi là để vận hành điều hòa, chưa kể tiền điện các kiểu là điều không thực sự cần thiết. Và chính cái sự khác biệt về địa lý, sự khác biệt về hải lưu và khí hậu này đã tạo nên hai nền văn hóa hoàn toàn khác nhau. Người Mỹ xem điều hòa là vật bất ly thân, còn người châu Âu trong thời gian dài lại coi nó là một món đồ tiện nghi, có thì tốt và không có thì cũng chẳng sao cả. Một điều thú vị nữa đó là trong phần lớn thế kỷ 20, điều hòa ở châu Âu không được xem là một thiết bị thiết yếu như là tủ lạnh hay máy giặt. Đối với nhiều gia đình, nó giống như một món đồ tiện nghi cao cấp hơn là nhu cầu hàng ngày. Các khách sạn sang trọng, trung tâm thương mại hiện đại hay các tòa nhà văn phòng thường được lắp điều hòa để phục vụ khách hàng và nhân viên. Tuy nhiên, khi bước vào các khu dân cư bình thường, đặc biệt là các khu phố cũ, chúng ta sẽ thấy rất nhiều căn hộ hoàn toàn không có điều hòa. Không phải người dân không đủ khả năng mua, mà đơn giản là họ không thấy có lý do gì để bỏ ra một khoản tiền lớn cho một thiết bị chỉ sử dụng vài tuần mỗi năm. Tâm lý này khá giống với người Việt Nam khi nhìn vào những chiếc máy sưởi công suất lớn ở Bắc Âu. Phần lớn người Việt hoàn toàn có thể mua được, nhưng chẳng ai nghĩ đến việc lắp trong nhà một cái máy sưởi như vậy bởi vì khí hậu cũng không yêu cầu. Người châu Âu trong nhiều thập kỷ cũng suy nghĩ như vậy về điều hòa. Với họ, mở cửa sổ ra cho nó thoáng, kéo rèm chống nắng hoặc dùng một chiếc quạt nhỏ đã đủ vượt qua mùa hè và dần dần họ cũng quen. Bên cạnh đó, còn có yếu tố liên quan đến quan niệm và quan điểm. Nhiều người châu Âu, nhất là những người lớn tuổi, vẫn nghĩ rằng không khí tự nhiên tốt cho sức khỏe hơn là không khí nhân tạo. Không ít người thích mở cửa sổ khi ngủ dù bên ngoài khá nóng. Một số còn tin rằng ngồi trong điều hòa quá lâu dễ gây đau đầu, khô họng hoặc cảm lạnh. Dù khoa học hiện đại có những giải thích khác nhau về vấn đề này, nhưng rõ ràng những cái thói quen sinh hoạt ấy đã ảnh hưởng đáng kể đến cách người châu Âu nhìn nhận điều hòa trong suốt nhiều thế hệ. Nhưng, ở đây có một cái nhưng rất là lớn, nhưng mọi thứ đang thay đổi rồi, mọi thứ đang thay đổi rất nhanh chóng rồi. Trong khoảng 20 năm gần đây, biến đổi khí hậu khiến châu Âu liên tục hứng chịu những đợt nắng nóng lịch sử. Nhiều thành phố ngày xưa xây dựng để chống lạnh chứ không phải là chống nóng. Và bây giờ, nhiệt độ đang vượt quá những gì người ta từng tưởng tượng. Thế là các hệ thống hạ tầng bắt đầu bộc lộ điểm yếu. Những căn hộ nào mà không có điều hòa trở nên ngột ngạt, trường học, bệnh viện gặp khó khăn trong việc duy trì nhiệt độ phù hợp. Thậm chí nhiều tuyến đường sắt, cầu đường và cơ sở hạ tầng cũng bị ảnh hưởng bởi nhiệt độ quá cao. Những con số gần đây khiến nhiều người châu Âu phải thực sự bất ngờ. Paris từng vượt mốc 42 độ C. London lần đầu tiên trong lịch sử ghi nhận nhiệt độ trên 40 độ C. Ở Madrid hay là Sevilla, Tây Ban Nha, có những ngày trên 40 độ C xuất hiện càng thường xuyên. Đây là những mức nhiệt mà nhiều thành phố châu Âu chưa bao giờ được thiết kế để đối phó khi chúng được xây dựng cách đây hàng trăm năm. Chính vì vậy, điều hòa từ một thiết bị tiện nghi đang dần trở thành công cụ giúp bảo vệ sức khỏe trong các đợt nắng nóng cực đoan. Nhiều chuyên gia nghiên cứu cho thấy số tử vong liên quan đến nắng nóng tại châu Âu tăng mạnh trong những năm gần đây. Điều này khiến các nước bắt đầu xem vấn đề làm mát tại các thành phố nghiêm túc hơn rất nhiều so với trước đây. Nhưng tại sao họ không lắp nhiều và lắp ồ ạt đi, bởi vì lắp điều hòa có gì mà khó? Thực tế thì tại nhiều thành phố châu Âu, mọi chuyện nó phức tạp hơn nhiều. Nguyên nhân là bởi một phần đáng kể nhà nằm trong các công trình lịch sử hoặc các khu phố được bảo tồn nghiêm ngặt. Những tòa nhà này không thể tùy tiện đục tường, khoan bê tông hay là treo ràn nóng bên ngoài mặt tiền như các chung cư hoặc các tòa nhà khác tại Việt Nam tiện thì làm. Ngoài ra còn có bài toán kỹ thuật. Nhiều căn hộ cổ được xây dựng từ những thế kỷ trước, thời điểm chưa ai nghĩ đến việc lắp điều hòa. Hệ thống điện ban đầu không được thiết kế để chịu tải lớn. Cái không gian để mà lắp điều hòa cũng hạn chế. Vì vậy, việc cải tạo đôi khi còn tốn kém hơn nhiều lần so với việc lắp đặt trong các công trình mới. Đấy là lý do vì sao dù nhu cầu tăng lên, tốc độ phổ biến điều hòa tại một số khu vực châu Âu vẫn chậm hơn nhiều người tưởng tượng. Và một cái nữa, khi nói châu Âu ít dùng điều hòa thì nhiều người thường vô tình gom cả một châu lục vào một nhóm. Thực tế thì miền Bắc và phần Tây Âu thì đúng là điều hòa sử dụng ít thật. Nhưng khi đi xuống phía Nam, đặc biệt là khu vực Địa Trung Hải thì người ta lắp điều hòa nhiều hơn. Ví dụ Tây Ban Nha, Ý, Bồ Đào Nha hay là Hy Lạp thì điều hòa ngày càng trở thành một thiết bị quen thuộc với người dân. Các hãng điện lạnh đã ghi nhận doanh số tăng mạnh tại nhiều quốc gia vốn trước đây không phải thị trường trọng điểm. Gần đây thì những nước như là Vương quốc Anh hay là Đức cũng đang chứng kiến nhu cầu tăng lên nhanh chóng của việc sử dụng điều hòa. Các dự án nhà ở mới bắt đầu đưa hệ thống làm mát vào thiết kế ngay từ đầu. Nó cấp thiết như là cái bếp ở trong nhà. Nhiều thành phố cũng nghiên cứu thêm các giải pháp chống nắng.
Điều này phản ánh rõ một thực tế, khí hậu mà người châu Âu quen thuộc suốt nhiều thế kỷ đã thay đổi. Từ cái chống lạnh bây giờ họ chuyển sang chống cả lạnh và chống cả nóng. Khí hậu thay đổi, con người sẽ phải thay đổi cách xây nhà, cách làm việc và cách sinh hoạt cũng phải thay đổi theo, cả cách dùng điều hòa cũng thế. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt